Còn con dao nữa không? Anh đi. Hả? Còn con dao không?
cho bạn. Hay một lỗ khóa trong vòng chỉ 6 phút. Đẹp rất chuẩn. Cho nó ăn không? Ăn không nhỉ ha? Cái này nó đang để 20 năm. Tay rồi. Đấy. Độ sâu của nó chỉ có 2 năm nhưng mà thực ra cái này nó đang hai mấy rồi. Hơn 2 năm rồi. Là tôi 25 3 là Chỉ có thể là máy phày khóa CNC của trên phây. Nó sạch rồi. Ví dụ nó là 25 để cho con dao là 30 đi. Ra